bố tôi để lại cho tôi một hộp băng VHS. Mọi chuyện tệ hơn tôi nghĩ nhiều. Tôi không buồn khi nhận được cuộc gọi vào tuần trước. Thành thật mà nói, tôi đã hơi mong đợi điều đó. Thật ngạc nhiên khi nó không xảy ra sớm hơn. Ông già của tôi đã chiến đấu với bệnh tim trong nhiều năm và cuối cùng nó đã chiến thắng ông ấy. Bệnh viện nơi ông qua đời đã gọi tôi đến để xác nhận nhân thân và việc sắp xếp tang lễ đã được thực hiện theo di chúc của ông. Bây giờ tất cả những gì tôi cần làm là đóng gói đồ đạc trong nhà. Nghe có vẻ lạnh lùng khi nói về ông như thế. Dù gì thì ông ấy cũng là bố của tôi. Thành thật mà nói, ông không phải là một người cha đúng nghĩa, ngoại trừ cái danh xưng đó. Ông ấy luôn dồn hết tâm trí vào công việc, hầu như không bao giờ có mặt ở nhà. Khi có ở nhà, ông cũng xa cách hoặc ngủ gục, thường thì đến trưa là đã ngủ quên trên ghế sofa vào những ngày nghỉ. Ông không nói gì nhiều về công việc, chỉ nói rằng đó là chuyện tuyệt mật. Tôi chỉ biết ông làm việc ở một phòng thí nghiệm nào đó, nghiên cứu về lượng tử hay gì đó. Ban đầu tôi không trách ông ấy vì điều đó. Mãi đến năm tôi 14 tuổi, khi tôi đi học về và thấy mẹ tôi ngã gục trong bếp, tôi đã cố lay mẹ, ấn ngực, làm mọi cách có thể giúp mẹ tỉnh lại. Nhưng mẹ đã lạnh cứng khi tôi tìm thấy bà rồi. Đôi mắt mẹ phủ một lớp màng trắng chết chóc và thân thể cứng đờ, không dễ để di chuyển. Tôi đã gọi cho bố 3 lần mà không có ai nhấc máy trước khi tôi từ bỏ vào phút cuối và gọi 911 để báo cáo những gì đã xảy ra. Khi họ đưa mẹ vào khám nghiệm tử thi, người ta phát hiện bà bị phình động mạch, hoàn toàn ngẫu nhiên, không có cách nào để dự đoán hoặc ngăn chặn nó. Một y tá đã an ủi tôi tại bệnh viện khi họ đẩy thi thể bà vào nhà xác. Họ cũng cố gắng gọi cho bố, nhưng cũng không may mắn hơn tôi. Cuối cùng, ông ấy xuất hiện vào 2 ngày sau, trông như vừa trải qua một cơn say còn kinh khủng hơn cả Charlie Sheen. Ông ấy lẩm bẩm gì đó về việc xin lỗi và như mộng du đi qua tang lễ. Sau đó, mọi việc lại trở về như thường lệ. Tôi tự lo cho bản thân trong khi ông ấy tiếp tục làm việc. Tất nhiên là tôi đã rời khỏi đó sớm nhất có thể. Tôi vào một trường đại học tốt, nhận được học bổng toàn phần, và hiện tại tôi đang hoàn thành chương trình tiến sĩ. Mọi thứ khá căng thẳng, nhưng tôi vẫn xoay sở được. Tôi đã thu xếp với các giáo sư để nghỉ vài tuần trong khi tôi quay về nhà lo liệu mọi chuyện, và giờ chúng ta đang ở đây. Ngày quay trở lại ngôi nhà thời thơ ấu làm tôi thực sự bất ngờ. Nơi này trông thật ngăn nắp, chỉ có một lớp bụi mỏng phủ lên mọi thứ. Trông gần giống như bố tôi đã không trở về nhà kể từ khi tôi rời đi vào 8 năm trước. Chết tiệt, chắc là ông ấy cũng chưa về thật. Chắc là ông ấy ở lại phòng thí nghiệm và ngủ tạm trên một cái ghế dài hay gì đó khi mệt. Ít ra điều này cũng giúp cho việc dọn dẹp và đóng gói trở nên dễ dàng hơn. Tôi bắt tay vào việc dọn dẹp nhà bếp trước, rồi từ từ tiến sâu hơn vào trong nhà. Phòng ngủ của ông ấy là nơi cuối cùng. Tôi hít một hơi thật sâu khi bước vào. Mọi thứ đều được đặt ngay ngắn ở chỗ chúng luôn ở. Vẫn là chiếc giường, tủ quần áo và đèn ngủ mà ông đã có từ khi tôi sinh ra vẫn ở nguyên chỗ đó sau ngần ấy năm. Thứ duy nhất kỳ lạ là chiếc hộp đặt trên giường ông ấy. Khi tiến lại gần, tôi nhận ra có chữ viết trên nắp hộp. Càng lại gần hơn thì tôi thấy dòng chữ viết gửi Mark. Vậy là lão già mắc dịch đó không thể gọi điện hay viết thư trong suốt 8 năm sau khi tôi rời khỏi nhà. Nhưng ông ta có thể để lại một chiếc hộp ở đây, hoàn toàn được niêm phong trước khi ông ấy chết vì suy tim à? Tôi cảm thấy một cơn tức giận dâng lên trong lồng ngực, ngọn lửa nóng bỏng trào lên trong cổ họng. Chúa ơi, điều cuối cùng tôi cần là loét dạ dày vì căng thẳng trong lúc này. Tôi cầm lấy con dao rọc giấy trên bàn bếp và ngồi xuống giường. Chiếc hộp nặng trĩu, đầy kín, nhưng được sắp xếp một cách hoàn hảo, không thừa một chỗ trống nào. Ông ta có thể để lại cái gì sau ngần ấy thời gian chứ? Khi mở những nắp bìa cứng, tôi thấy những chồng băng VHS cũ. Mỗi cuộn băng đều được dán nhãn cẩn thận với tên, ngày, tháng và một con số 5 chữ số bên dưới. Trên cùng của tất cả là một lá thư của bố tôi. Mark, bố chỉ muốn nói với con rằng bố rất xin lỗi. Không có lời bào chữa nào mà bố có thể đưa ra. Không có gì bố có thể nói để xóa đi những điều tồi tệ mà bố đã làm. Nhưng bố muốn con biết rằng bố thật sự rất hối hận. Bố đã quá đắm chìm vào công việc của mình, đến mức không nghĩ đến việc trở thành một phần của gia đình này cho đến khi mẹ con qua đời.
Khi mẹ con ra đi, bố cảm thấy quá đau đớn khi ở lại đây. Vì thế, bố đã càng lún sâu hơn vào công việc, cố gắng hiểu mọi thứ đã xảy ra và những gì sắp xảy ra. Bố cũng muốn nói với mẹ con rằng bố xin lỗi, có những điều bố chưa bao giờ có thể kể với con. Công việc của bố, hầu hết cuộc đời bố, đã được giữ bí mật với những người bố yêu thương nhất. Con biết đấy, Mark, bố làm việc cho một nhóm người được gọi là tổ chức. Chúng ta theo dõi các sự kiện bất thường và cố gắng ngăn chặn chúng xảy ra lần nữa. Điều này chủ yếu bao gồm việc theo dõi các vũ trụ song song, đảm bảo rằng các bức tường giữa thế giới của chúng ta và thế giới của họ vẫn còn nguyên vẹn. Bố nghĩ rằng bố đang dồn hết tâm huyết vào công việc của mình để bảo vệ con khỏi những thứ này, Mark. Có những sinh vật vượt khỏi trí tưởng tượng của chúng ta đã đến thế giới này từ những thế giới khác, những thứ mà chỉ một số người có thể nhìn thấy mà không cần sự trợ giúp. Đây là nghiên cứu của bố. Chắc chắn nó không phải là tất cả mọi thứ, nhưng đó là những gì bố có thể xoay sở để mang ra được khỏi phòng thí nghiệm. Trong 30 năm qua, bố đã theo dõi các thế giới khác để tìm kiếm các sự kiện tận thế, hy vọng nghiên cứu những gì xảy ra ở đó có thể giúp ngăn chặn một sự kiện tương tự ở đây. Mỗi băng ghi hình này đều chứa một bản tin khẩn cấp hoặc một số bản tin khác từ một vũ trụ hiện đã tuyệt chủng, cũng như báo cáo chi tiết về những gì đã xảy ra. Có rất nhiều thuật ngữ kỹ thuật về cách chúng ta thu được những thứ này, nhưng bố sẽ dành điều đó cho một thời điểm khác hoặc một lá thư khác. Với tất cả những điều đó, bố xin con hãy tiếp tục công việc của bố. Hãy giúp đảm bảo sự sống còn cho thế giới của chúng ta. Bố sẽ không ép buộc con làm điều này, nhưng bố cầu xin với tất cả những gì còn lại trong mình. Bố để lại cho con hộp băng này, một số rất kinh hoàng, một số rất bi thảm, và mong con xem qua chúng. Hãy xem liệu con có thể tìm thấy những khả năng mà bố chưa tìm thấy không. Khi con đã quyết định rằng con muốn làm điều này và nghiên cứu thêm, hãy tìm đến tổ chức. Hãy nói chuyện với những người quan sát ở đó. Họ sẽ đợi con. Bố yêu con trai. Bố xin lỗi. Bố. Tôi không thể tin được bất kỳ điều gì trong số này. Ông ấy đã vật lộn với chứng mất trí trước khi mất sao? Ông ấy bị tâm thần phân liệt sao? Trời ơi, tôi không thể tin rằng tôi thực sự sắp xem một trong những cuộn băng. Tôi đào chiếc đầu máy VCR cũ của chúng tôi ra khỏi kho và cắm nó vào TV, lấy cuộn băng đầu tiên ở trên cùng của chồng băng. Bên trong ống đựng băng là một phong bì đựng một vài tờ giấy. Tôi cho băng vào, ngồi xuống sàn và bắt đầu xem qua báo cáo. Ngày 17 tháng 12 năm 1975, những con nhện người ở trái đất nhỏ 02258. Bản tin bị chặn bởi người quan sát đã làm tăng cường sóng phát thanh trong giờ chiếu phim khuya trên kênh truyền hình địa phương. Người quan sát đang làm nhiệm vụ là Ralph cho biết rằng trong quá trình giám sát giữa các chiều không gian, anh đã nhận thấy một tia sáng rực rỡ vào khoảng 10 giờ 17 phút tối. Sau đó các hiện tượng kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Người quan sát báo cáo rằng có vô số người bắt đầu xuất hiện trên đường phố. Các đối tượng có vẻ ngoài giống con người, nhưng không nói hoặc giao tiếp theo bất kỳ cách nào của con người. Người quan sát báo cáo rằng các đối tượng có ngoại hình dao động từ trẻ em đến người cao tuổi ở cả hai giới. Các đối tượng bắt đầu bằng cách tiếp cận những người đang đi trên đường. Khi được tiếp cận, chúng sẽ đứng trước mặt người bản địa và nghiên cứu họ, trước khi các phần phụ có nhiều khớp nhô ra từ lưng của các đối tượng và đâm xuyên qua những con người này. Sau khi đâm xuyên qua người nạn nhân, chúng bắt đầu ăn thịt họ một cách chậm rãi, trong khi nạn nhân vẫn còn sống. Người quan sát nhanh chóng liên kết với tổ chức ở thế giới bị xâm lược, cảnh báo họ về tình hình. Một thông báo khẩn cấp đã được phát đi không lâu sau đó. Người quan sát tiếp tục theo dõi, lưu ý rằng khi đường phố đã không còn ai sống sót, các đối tượng bắt đầu gõ cửa và tấn công bất kỳ người nào mở cửa. Điều này diễn ra liên tục trong nhiều giờ sau đó. Cuối cùng, người quan sát phải bị buộc rời khỏi nhiệm vụ giám sát do gánh nặng tâm lý của việc chứng kiến cái chết chưa từng có. Người quan sát thứ hai là Agatha đã tiếp quản sau đó. Cô nhận thấy rằng khi các sinh vật này ăn thịt nhiều con người hơn, hình dạng của chúng ngày càng đa dạng hơn. Cô ghi nhận trường hợp đặc biệt ở một ngôi nhà, nơi có một bé gái độ tuổi mẫu giáo đã gõ cửa. Sau đó mọc nhiều chân khớp giống như nhện và tự mình làm gọi một gia đình 4 người.
Khi các đối tượng ăn thịt ngày càng nhiều nạn nhân, chúng bắt đầu phát triển và hợp nhất thành một thực thể tập thể. Người quan sát ghi nhận rằng các sinh vật này hoạt động theo kiểu bầy đàn với một mục tiêu duy nhất là kiếm ăn và hợp nhất. Người quan sát tiếp tục theo dõi các sự kiện diễn ra thay phiên nhau trong 5 ngày cho đến khi các đối tượng đã ăn đủ. Sau đó, tất cả các đối tượng biến mất, xuất hiện tại một điểm trên bầu trời Trung Mỹ và hợp nhất thành một thực thể trong vòng 5 giờ. Khi đã hợp nhất, đối tượng đã cho thấy hình dạng thực sự của nó. Người quan sát mô tả nó vẫn có hình dáng con người, mặc dù có lớp vỏ giáp xác giống như của động vật chân đốt, với tay chân của con người và 6 cái chân nhện khác mọc ra từ vùng cột sống. Sinh vật này được báo cáo là có hàm lớn, cũng như 4 con mắt đỏ rực. Con quái vật này đâm thủng mặt đất bên dưới nó bằng tất cả 6 cái chân đốt, mỗi chân đáp xuống một khu vực khác nhau của Bắc và Nam Mỹ. Từ đây, sinh vật này làm tổ thêm 4 ngày nữa, cuộn tròn cơ thể chính thành một quả bóng nén chặt, trong khi các chân nhện giữ nó lơ lửng trên cao. Nhân loại trên hành tinh nhỏ bé tương tự trái đất này đã cố gắng chống trả, nhưng không có gì có thể phá vỡ được lớp vỏ giáp sắc cứng của sinh vật. Vào giữa ngày thứ Tư, người ta xác định được sinh vật này đang ăn năng lượng của trái đất. Các đường đứt gãy bắt đầu xuất hiện từ vị trí mỗi chân cắm xuống và lan dần ra khu vực xung quanh. Người quan sát đã báo cáo rằng các đường này tạo thành các hình lưới giống mạng nhện. Vào cuối ngày này, trái đất đã bị hạn hán nghiêm trọng, mực nước biển giảm gần 400 feet. Cuối cùng, hành tinh này đã tự vỡ tan, để lại những mảnh đất vỡ xoáy trong bầu khí quyển, nơi mà toàn bộ hành tinh từng hiện hữu. Những người quan sát là Agatha và Rolf hiện đang được nghỉ phép và được giám sát ngăn ngừa tự tử do căng thẳng tâm lý cực độ gây ra. Sẽ cập nhật khi có thêm thông tin. Ngày 18 tháng 1 năm 1976, Ralph được tìm thấy đã chết trong ký túc xá sáng nay. Anh ta đã đập đầu vào tường ký túc xá cho đến khi bất tỉnh. Chấn thương não quá nặng để hồi phục. Agatha đã vẽ kín tường ký túc xá của mình bằng những bức tranh về các loài nhện lớn. Có một con nhện góa phụ đen làm tổ ở góc phòng của cô ấy. Khi người lao công cố gắng loại bỏ con nhện, Agatha đã tấn công ông ta, tuyên bố rằng ông ấy sẽ khiến thân nhện nổi giận. Ôi trời đất quỷ thần ơi! Tôi không thể tin những gì mình vừa thấy hay đọc được. Đó là Spider Baby, một bộ phim kinh dị hạng B cũ từ những năm 60. Nhưng giữa chừng bộ phim, một bản tin cảnh báo khẩn cấp vang lên, yêu cầu mọi người ở trong nhà và không trả lời bất kỳ tiếng gõ cửa nào. Có lẽ bố tôi không điên. Có lẽ ông ấy chỉ đùa giỡn với tôi từ thế giới bên kia và tự mình biên tập những thứ này. Hoặc có lẽ tôi mới là người điên và tôi đã tự làm mình suy sụp trong học kỳ này. Tôi sẽ chuyển phần cảnh báo của video sang dạng kỹ thuật, số và cố gắng tải lên. Có thể điều đó sẽ giúp tôi hiểu rõ mọi thứ. Tôi không biết liệu mình có muốn xem thêm bất kỳ cuốn băng nào nữa không, nhưng tôi cảm thấy mình phải làm vậy. Chắc chắn phải có một sợi dây liên kết tất cả mọi thứ. Phải có một cách nào đó để ngăn chặn những sự kiện này. Tôi đã chuyển video. Tôi sẽ cố gắng xem hết các cuốn băng trong vài tháng tới, nhưng tôi nghĩ mình sẽ cần phải chậm lại. Đầu tôi đang quay cuồng. Mọi người hãy bảo trọng và tôi sẽ cập nhật thêm thông tin. Tôi sẽ thành thật ngay từ đầu với mọi người. Tôi không muốn thực hiện bản cập nhật này. Tôi không muốn tiếp tục nó. Tôi muốn tiêu hủy những cuộn băng chết tiệt này và tự cắt bỏ thủy não của mình. Tôi muốn quên hết những thứ đã xảy ra. Tôi muốn quên rằng tôi từng có một người cha. Tôi đã xem qua một vài cuộn băng khác, cũng như các hồ sơ vụ án có trong đó. Một số thì không có rất gì đặc biệt, chỉ là một bản tin tức hoặc các bộ phim chiếu ban đêm với thông điệp của hệ thống phát thanh khẩn cấp. Nó cảnh báo về một vụ va chạm thiên thạch sắp xảy ra rồi chuyển sang chế độ nhiễu. Lời cảnh báo bị cắt ngang bởi một bộ phim hoạt hình cũ, không có thông điệp hay bất cứ thứ gì khác. Hóa ra đó là một vũ trụ nơi mà lỗ đen đột nhiên hình thành ở đâu đó giữa sao thủy và sao kim. Nó làm sụp đổ toàn bộ hệ mặt trời chỉ trong tích tắc. Không đau đớn, không lộn xộn, chỉ có một cái gì đó từ hư không. Tuy nhiên, tất cả những thứ này đều đang gây ra tổn thất.
nhìn vào cái chết và sự hủy diệt, tất cả những nỗi kinh hoàng chưa từng được tìm ra đang ẩn núp ngoài kia. Phải có thứ gì đó ngoài kia để cân bằng lại nó. Đối với mỗi thế giới có một kết thúc đầy bạo lực, ắt hẳn phải có một thế giới nào đó mà họ đã tìm ra phương pháp chữa bệnh ung thư hoặc chấm dứt nạn đói trên thế giới, đúng không? Chúa ơi, tôi hy vọng là vậy. Nếu không, những gì tôi có ở đây chỉ là một hộp chứa đầy chủ nghĩa hư vô và băng analog. Tôi cũng đã nghiên cứu thêm một chút về những gì bố đã nói trong bức thư của ông. Những người quan sát, dù sao thì đó cũng là cách họ thường được gọi. Họ dường như có thể nhìn vào các chiều không gian khác và nhìn thấy những sinh vật liên chiều trong thế giới của chúng ta. Đôi lúc, dường như các bức tường giữa các thực tại sẽ bị xé toạc và tất cả mọi thứ từ bên kia sẽ lọt qua. Trong hầu hết các báo cáo mà tôi đã thấy, chúng được gọi là sự biến dị. Bố có một vài tập tin ở đây về một sự kiện suýt tận thế cách đây vài tháng do một số cuộc xâm nhập vào thế giới của chúng ta. Tôi sẽ chép lại một vài hồ sơ vụ án nữa. Tôi đã cố gắng hết sức để chuyển các băng sang dạng kỹ thuật số, nhưng một số trong số chúng đã quá cũ nên không thể chuyển được. Cuộn băng tôi nhận được lại được đính kèm vào một bộ phim cũ chiếu lại trên TV đêm khuya. Lần này là đêm của những xác sống. Ít nhất thì các thực tại khác vẫn còn có phim hay, tôi đoán vậy. Ngày 18 tháng 10 năm 1977. Hồ sơ Đêm của những xác sống 24601. Người phụ trách trực hôm nay là Agatha. Cô gần như đã hồi phục sau chấn thương vào đầu năm nay. Cô ấy vẫn bảo vệ bất kỳ con nhện nào cô ấy có thể tìm thấy, nhưng đã chấp nhận để chúng tôi đưa những con nhện nâu ẩn giật đến khu vực an toàn. Cô ấy không nhận ra rằng việc này có nghĩa là Robin đã ném chúng vào lò thiêu. Hệ thống giám sát toàn vũ trụ đã được điều chỉnh sang trái đất 24601, nơi Agatha nói rằng căng thẳng giữa Hoa Kỳ và nước Nga Cộng sản đã tăng cao. Nó cũng đề cập rằng chiến tranh Việt Nam vẫn đang diễn ra với thương vong cao hơn nhiều đối với quân đội Hoa Kỳ, cũng như việc triển khai vũ khí sinh học dựa trên uranium mới, có mật danh là chất độc màu xanh lá. Quân đội Mỹ, với mong muốn kết thúc nhanh chóng và dứt khoát cuộc xung đột tại Việt Nam, cũng như đe dọa các kẻ thù tiềm tàng, đã quyết định thả một quả bom nhiệt hạch xuống thành phố Hồ Chí Minh. Sự tàn phá của vụ nổ là không thể đo đếm được, san phẳng toàn bộ thành phố cũng như hầu hết vùng nông thôn xung quanh. Tuy nhiên, một tác động không mong muốn sẽ sớm xảy ra và nó sẽ mang đến sự diệt vong. Khả năng là hạt nhân của bom nhiệt hạch đã phản ứng với các hợp chất trong chất độc xanh lá đã được rải khắp rừng rậm Việt Nam. Điều này khiến bất kỳ người chết nào không bị bốc hơi ngay lập tức bởi vụ nổ bắt đầu đột biến, trỗi dậy từ cõi chết thành trạng thái hồi sinh. Các đột biến thường bao gồm các vết loét kỳ dị mọc trên các mảng da hở, răng mọc thêm trên cánh tay, chân và trong một vài trường hợp được quan sát, mọc cả trong dạ dày của người chết. Các đối tượng thường lang thang vô định sau khi hồi sinh. Chúng lang thang khắp vùng nông thôn và đống đổ nát của thành phố cho đến khi chúng tiếp xúc với bất kỳ ai vẫn còn sống. Khi nhìn thấy một sinh vật sống, chúng sẽ trở nên điên cuồng với mục tiêu duy nhất là tấn công và bắt giữ nạn nhân còn sống. Sau đó chúng sẽ kéo nạn nhân lại gần, xé rách da bằng những chiếc răng hở ra, sau đó chọc vỡ các vết loét để mủ thấm vào nạn nhân. Điều này lại làm lây nhiễm cho những nạn nhân còn sống, dẫn đến cái chết chậm rãi và đau đớn, tương tự như các nạn nhân bị nhiễm phóng xạ sau các vụ đánh bom ở Hiroshima và Nagasaki. Họ sẽ bắt đầu đột biến trong khi vẫn còn sống. Họ thường la hét trong đau đớn khi làm như vậy. Thời gian điển hình để chết là 1 tuần sau khi bị nhiễm bệnh. Sự lây nhiễm chậm rãi lan ra khắp Việt Nam, chủ yếu là trong số tàn dư của các chiến binh du kích lúc đầu. Sau đó cuối cùng lan sang quân đội Mỹ vẫn đóng quân dọc theo các bãi biển và trong rừng rậm. Ban đầu, giới lãnh đạo quân đội không coi trọng các báo cáo về tình trạng nhiễm bệnh, dẫn đến tỷ lệ nhiễm bệnh cao hơn trong những ngày đầu bùng phát. Chúng lây lan sang các nước láng giềng sau khoảng 2 tuần. Những người bị nhiễm bệnh dường như đã tạo thành một bầy đàn sau khi tập hợp đủ số lượng. Chúng sẽ tràn vào các thành phố theo các đợt tấn công và lây nhiễm cho nhiều nhóm người, sau đó rút lui trước khi thực hiện một cuộc tấn công khác vài giờ sau đó.
Điều này đảm bảo rằng những người còn sống sẽ bị tiêu diệt từ từ. Với sự lây nhiễm lan rộng theo cấp số nhân khi ngày càng có nhiều người gia nhập vào hàng ngũ của chúng. Việc truyền nhiễm ra nước ngoài được thực hiện bởi những kẻ nhiễm bệnh đi bộ xuống biển. Dường như chúng không cần hô hấp dưới bất kỳ hình thức nào, do đó chúng có thể đi bộ qua đáy đại dương. Và, mặc dù tốc độ chậm, cuối cùng cũng di chuyển sang các quốc gia khác qua các vùng nước. Khi lên đất liền, chúng sẽ tìm kiếm sinh vật sống gần nhất và bắt đầu chu kỳ lây nhiễm. Nhân loại đã thử nhiều phương pháp để giết các sinh vật đó, mặc dù không có phương pháp nào được chứng minh là hiệu quả. Trong khi những phát súng vào đầu dường như có thể ngăn chặn chúng tạm thời, thì cơ thể của các sinh vật đó dường như cho phép các đột biến di chuyển những bộ não nhỏ hơn, thô sơ hơn đến các bộ phận khác của cơ thể. Do đó, nó cho phép sự sống còn cơ bản và các chức năng vận động ngay cả khi đầu bị tách ra. Phương pháp duy nhất được tìm thấy để tiêu diệt hoàn toàn chúng là đốt chúng thành tro. Nó đã lây lan đến lục địa Mỹ trong vòng 3 tuần sau lần lây nhiễm đầu tiên ở Việt Nam. Mọi thông tin về căn bệnh này ban đầu đã bị che giấu, với việc quân đội và công dân Mỹ được thông báo rằng những người bị lây nhiễm là nạn nhân của vũ khí sinh học cộng sản. Màn kịch này được duy trì để Mỹ không bị đổ lỗi trong việc sử dụng chiến tranh sinh học và hạt nhân, trong khi hầu hết các quốc gia khác trên khắp lục địa châu Âu và châu Á cũng đang phải đối phó với các đợt bùng phát dịch bệnh của riêng họ. Căn bệnh này lan rộng khắp trái đất chỉ trong vài tuần. Chúng tấn công và lây nhiễm cho bất kỳ ai đủ xui xẻo để đi ngang qua những người mang mầm bệnh. Số lượng người bị nhiễm tăng theo cấp số nhân trong vài ngày đầu tiên, nhanh chóng vượt xa số người còn khỏe gấp 10 lần. Sau đó, những người bị nhiễm bệnh bắt đầu phối hợp tấn công vào bất kỳ cộng đồng nào còn sống sót, có hẳn hệ thống nhổ tận gốc và sẽ lây nhiễm cho bất kỳ người nào được tìm thấy. Trong nỗ lực cuối cùng tuyệt vọng nhằm xóa bỏ căn bệnh, quân đội Hoa Kỳ đã tiến hành các cuộc không kích ném bom. Vũ khí hạt nhân đã được thả xuống những nhóm người bị nhiễm bệnh khi họ di chuyển theo bầy đàn. Những cuộc tấn công này đã tiêu diệt một lượng lớn dân số bị nhiễm bệnh, nhưng lại có những tác động không mong muốn đối với những người không bị tiêu diệt bởi vụ nổ ban đầu. Bức xạ chỉ làm cho các sinh vật mạnh hơn, biến chúng thành những lò phản ứng hạt nhân biết đi. Lần này, đến lượt chúng thiêu rụi bất kỳ nơi nào chúng đi qua, để lại bụi phóng xạ và nhiễm trùng trên đường đi của chúng. Điều này cũng đảm bảo rằng bất kỳ con người nào ở trong phạm vi của các đối tượng đều bị nhiễm bệnh, chỉ đơn giản là do ở gần. Agatha lưu ý rằng 2 tháng sau khi nhiễm bệnh, chỉ còn khoảng 10.000 người khỏe mạnh còn lại trên trái đất. Hầu hết họ đã buộc phải thích nghi với lối sống du mục, liên tục di chuyển để tránh các nhóm người bị nhiễm bệnh. Người quan sát sẽ tiếp tục theo dõi và cập nhật tình hình. Cập nhật ngày 20 tháng 3 năm 1978, Agatha báo cáo rằng vẫn còn khoảng 300 người sống sót. Hầu hết đã mất hết hy vọng để tiếp tục. Bức xạ đã lan vào hầu hết nguồn cung cấp nước của thế giới và các cơn bão phát tán bụi phóng xạ hạt nhân trên khắp trái đất. Agatha báo cáo rằng những con người còn lại bị chia cắt trên khắp hành tinh, họ hầu hết đều tin rằng mình là những người cuối cùng còn sống sót. Những người bị lây nhiễm vẫn đang săn mồi, sử dụng trí tuệ bầy đàn của họ để phát triển một mạng lưới trên khắp thế giới để tìm những người sống sót. Cập nhật ngày 7 tháng 4 năm 1978, Agatha báo cáo rằng con người cuối cùng đã bị giết. Người đó đã chọn cách chết bằng súng bắn vào đầu thay vì bị căn bệnh xâm chiếm. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi chiều không gian để tìm bất kỳ dấu hiệu bất thường và dị thường tiềm ẩn nào, cũng như nghiên cứu bất kỳ biện pháp nào nhằm đối phó khả năng tiềm ẩn trong trường hợp xảy ra dị thường. Tôi vẫn không thể tin được bất cứ thứ gì trong đây. Thật điên rồ. Làm sao bố có thể nhìn thấy tất cả những điều này, giải quyết tất cả những thứ này mà không phát điên cơ chứ? Chẳng trách ông hiếm khi về nhà. Đối mặt với những điều kinh hoàng này, ắt hẳn đã thay đổi ông. Cho đến bây giờ, tôi chỉ lấy băng từ trên cùng của chồng băng trong hộp và tiếp tục từng lớp một. Tôi đã xem qua 3 lớp trong số những gì tôi ước tính khoảng 10 lớp. Đây là thời điểm tôi tìm thấy một thứ mới. Có một phong bì lớn.
gần như đầy ắp giấy tờ. Tôi mở nó ra và chồng giấy ra sàn. Trên cùng là một lá thư khác của bố. Mark, bố biết những gì mà con đã thấy cho đến nay là quá nhiều để có thể tiếp nhận. Những cuốn băng này, hồ sơ vụ án, mọi thứ trong hộp này. Bố biết bố đã không ngủ trong nhiều tuần sau khi bị đưa vào tổ chức. Bố không bao giờ biết có thể có những nỗi kinh hoàng như vậy. Thành thật mà nói, bố chỉ vui mừng khi chết đi mà không phải lo lắng về bất kỳ điều gì trong số này. Nếu có thiên đường hay địa ngục, nó không thể tệ như những điều bố đã thấy. Những gì được đính kèm trong phong bì này có 2 phần. Có một lịch sử tóm tắt về tổ chức. Nó bao gồm việc thành lập, chúng ta đã biết bao lâu về các thế giới song song, các nhà quan sát và một lịch sử tóm tắt về những người trong tổ chức. Con có thể sẽ ngạc nhiên về số lượng những nhân vật lịch sử nổi tiếng đặc biệt hơn những gì họ tiết lộ. Phần thứ 2 là kho lưu trữ các dị thường có khả năng gây ra thương vong cao đã xâm nhập vào thế giới của chúng ta. Nhiều sự kiện trong suốt lịch sử đã được đưa ra lời giải thích tự nhiên vì lý do thực sự quá sức chịu đựng của một người bình thường. Có những điều con học được ở đây sẽ khiến con sợ hãi và thành thật mà nói, chúng nên như vậy. Thế giới của chúng ta không an toàn, không có thế giới nào an toàn. Đây là nơi bố để lại cho con. Một lần nữa, bố rất xin lỗi. Ngay bây giờ, khi viết lá thư này, bố vẫn muốn lấy tất cả và đốt đi. Một phần trong bố muốn con tiếp tục sống trong sự vô minh, không biết gì về những điều kinh hoàng đang rình rập ngoài kia thế giới. Người cha trong bố muốn bảo vệ con. Tuy nhiên, lý trí của bố biết rằng nghiên cứu này cần phải được tiếp tục. Có ai đó phải làm điều đó, và bố tin tưởng hơn vào một người mà bố biết là đủ thông minh để nhìn thấy những mối liên kết mà bố không thể. Bố yêu con. Có một hồ sơ vụ án cùng với một mẩu báo cũ được giữ trong một túi nhựa. Tờ giấy đã ngả vàng và chữ in trên đó gần như không còn gì. Tôi có thể thấy các cạnh bị phân hủy trong nhựa. Tiêu đề là đám cháy lớn tàn phá Chicago. Có một tập hồ sơ vụ án được đính kèm. Hồ sơ đám cháy lớn ở Chicago. Nhà quan sát Martin Ford và cộng sự của ông đang ở thành phố Chicago trong chuyến đi thường niên của họ khi một dị thường xuất hiện trong thành phố. Ford mô tả sinh vật này có hình dạng giống người, nhưng được tạo thành từ ngọn lửa nguyên bản màu trắng, cháy rực. Ford cho biết ông đã cố gắng tiếp xúc với sinh vật này, hỏi nó về ý định của nó đối với thế giới của chúng ta và nó đến từ đâu. Sinh vật này được cho là có vẻ không quan tâm đến sự hiện diện của Ford. Thay vào đó, nó nhìn xung quanh trước khi cuối cùng chạm vào tòa nhà gần nhất, khiến nó bốc cháy. Ford cố đuổi theo dị thường này, cố gắng ép nó quay trở lại qua vết rách không gian mà nó xuất phát. Sinh vật đó không thừa nhận, thay vào đó tiếp tục di chuyển dọc theo thành phố, đốt cháy các tòa nhà khi nó đi qua. Ford với suy nghĩ thao vát bắt đầu tìm bất kỳ nguồn nước nào có thể xung quanh khu lân cận của họ, dội nước vào dị thường và bắt đầu ép nó đi về phía hồ Michigan. Mặc dù họ đã nhanh chóng di chuyển theo sinh vật kia về phía mặt nước, ngọn lửa vẫn tiếp tục lan rộng bất cứ nơi nào họ đi qua. Các đội lính cứu hỏa địa phương đã ngay lập tức chạy đến để dập lửa. Cuối cùng, sau một cuộc vật lộn dài, sinh vật kia đã bị dồn vào đường cùng ở cuối cảng trên hồ Michigan. Trong một sự hy sinh anh dũng, cộng sự của Ford là Ezra Jennings đã lao vào sinh vật đó, sử dụng Ford làm vật dẫn đường. Khi tóm được dị thường, anh ta ném cả nó và mình xuống hồ nước, giết chết ngay lập tức sinh vật đó. Ford lao xuống theo nó, nhận thấy nhiệt độ gần sôi của nước khi ông kéo xác Jennings trở lại bờ. Vết bỏng của Jennings không thể chữa lành và anh ta đã tử vong 7 giờ sau khi dị thường bị tiêu diệt. Hãy cho mọi người biết rằng Ezra Jennings đang nhận được những lời khen ngợi cao nhất mà tổ chức có thể trao tặng, cũng như một khoản tiền hưu trí lớn được trả cho người vợ góa của anh ấy và gia đình anh trong thế hệ tương lai. Anh cũng sẽ được tưởng nhớ tại trụ sở tổ chức và lưu danh như một trong những thành viên vinh dự nhất của chúng ta. Tôi muốn nôn khi nhìn thấy những thứ này đã phá hủy các thế giới và thực tại khác. Nhưng thực tế là chúng có thể tình cờ xâm nhập vào thực tại của chúng ta. Điều đó làm tôi sợ. Đây là lý do tại sao bố đưa cho tôi những tập tin này. Có những thứ cần phải đề phòng, những thứ mà không ai khác có thể nhìn thấy. Chết tiệt, tôi thậm chí còn không thể nhìn thấy chúng. Tôi đang xem xét kỹ lưỡng mọi tập tin mà tôi có thể.
Tôi có thể chép lại một số thứ nếu tôi nghĩ rằng chúng quan trọng. Một số có thể xứng đáng được giữ nguyên như vậy. Những thứ này không nên được biết đến. Tôi bị giằng xé nếu tôi nên tiếp tục chia sẻ những điều này. Tôi không muốn người khác biết về những điều kinh hoàng này. Tôi hầu như mất ngủ trong nhiều ngày, luôn nghĩ rằng bất cứ lúc nào một nỗi kinh hoàng vũ trụ nào đó có thể đột phá và hủy diệt chúng ta, xé nát tâm trí chúng ta thành từng mảnh. Sẽ không có gì chúng ta có thể làm được. Tôi cần phải suy nghĩ về điều này. Còn nhiều điều phải trải qua, nhưng tôi chỉ có thể dừng lại ở đây. Tôi có thể làm những gì bố không thể và đốt cháy nó. Tôi có thể tự mình đến một nơi nào đó, hoặc uống 1 ly hoặc 20 ly cho đến khi tôi có thể quên. Tôi cứ hy vọng mình sẽ thức dậy, phát hiện ra bố thực sự chỉ là người cha vắng mặt bình thường hàng ngày của mình. Có thể mẹ vẫn còn sống và tôi đã mơ về cả thập kỷ tổn thương vừa qua. Nếu tôi may mắn, tôi thực sự đang chết và tất cả chỉ là ảo tưởng cuối cùng khi não tôi kích hoạt mọi dây thần kinh cho đến khi tôi chết. Nhưng chúng ta vẫn ở đây. Tôi còn sống. Bạn còn sống. Ai biết chúng ta sẽ như thế này được bao lâu nữa? Cập nhật cuối cùng của tôi, ít nhất là trong một thời gian. Tôi đã bỏ cuộc với những cuộn băng. Cái chết và sự hủy diệt thật quá nhiều. Sau khi tải lên xong, tôi sẽ lên đường tìm kiếm tổ chức. Tôi đã phát hiện ra một thứ gì đó, một hình mẫu. Tôi sợ rằng có thứ gì đó lớn sắp xảy ra, một cái gì đó rất khủng khiếp. Tôi đã xem qua nhiều video hơn, một vài thứ tồi tệ hơn những cái khác. Nhiều video trong số chúng là những thứ về tận thế điển hình mà mọi người thường mong đợi. Mặt trời của trái đất phát nổ siêu tân tinh, chiến tranh sinh học và vi khuẩn hủy diệt thế giới. Một cái thì biến mất chỉ trong chớp mắt do một tai nạn với máy gia tốc hạt siêu to khổng lồ. Cái thứ quái quỷ đó đã phát nổ và kéo theo một nửa trái đất, xẻ đôi hành tinh và hất văng nửa còn lại ra xa cách 2 dặm từ nơi bắt đầu. Tất nhiên, điều này đã đủ để gây ra cái chết ngay lập tức cho toàn thế giới do sự thay đổi trọng lực. Tuy nhiên, cái cuối cùng này, tôi nghĩ nó thực sự là địa ngục. Địa ngục đến với trái đất và xé nát thế giới của chúng ta vì những nhu cầu của nó. Tôi chỉ có thể hy vọng rằng nó sẽ ở lại trong chiều không gian đó và chúng ta sẽ không có một địa ngục của riêng mình. Vì vậy, đây là hồ sơ vụ việc cùng với nó. Tôi đã chuyển video qua, mặc dù có một số trục trặc nhỏ. Cuộn băng không còn trong tình trạng tốt, vì vậy video này hơi rung lắc hơn bình thường. Sau khi xem xong, hãy cầu nguyện, thế giới của chúng ta cần nó. Ngày 10 tháng 2 năm 1987, hồ sơ lễ hội của những linh hồn ở trái đất 00666. Người phụ trách hôm nay là Sun. Đã theo dõi phát sóng đêm khuya của lễ hội linh hồn trên kênh truy cập công cộng địa phương của địa cầu 00666. Phân tích chiều không gian và báo cáo năng lượng cho thấy một sự kiện thảm khốc lớn sắp xảy ra. Tình trạng hiện tại của địa cầu này rất giống với địa cầu của chúng ta, với ngoại lệ là nhạc disco không bao giờ được tạo ra và nhạc heavy metal xuất hiện sớm hơn nhiều. Do đó, địa cầu này đã trải qua phiên bản của riêng họ về cuộc săn lùng dị giáo kể từ khoảng năm 1977. Đáp lại điều này, đã có sự tập trung lớn hơn vào việc thanh trừng quốc gia khỏi bất cứ thứ gì bị coi là tà ác. Việc thiêu hủy sách và phim ảnh đang diễn ra rộng rãi và những người bị bắt khi sở hữu bất kỳ thứ gì bị coi là bất kính sẽ bị trừng phạt bằng cách tra tấn và án tù dài hạn. Do đó, một giáo phái tôn thờ quỷ dữ cực đoan đã xuất hiện để phản đối. Theo Sun, giáo phái này đã tổ chức một cuộc biểu tình công khai tại Capitol Hill, trong đó một biểu tượng ngôi sao 5 cánh đã được vẽ trên sân ngoài trời. Những người thờ phụng sau đó đã tập trung quanh biểu tượng kia, tụng kinh bằng một ngôn ngữ có vẻ như là tiếng Latin. 2 phút sau, họ bị cảnh sát chống bạo động tấn công bằng khiên và dùi cui. Những người này ngay lập tức bắt đầu hành hung nhóm người kia. Có ít nhất 3 người biểu tình đã bị giết và nhiều người khác bị thương. Sun báo cáo rằng máu đổ ra trong cuộc tấn công đã được sao 5 cánh hấp thụ. Chúng dường như đã làm cho một ánh sáng phát ra từ biểu tượng. Từ đó, các vết nứt bắt đầu lan rộng, cuối cùng tạo thành các khe hở mở ra dưới các nhóm người biểu tình và phản đối gần đó. Các khe hở này được cho là đã mở ra rất đột ngột,
Chúng không cho phép ai trốn thoát. Lửa được cho là đã bốc lên từ các vết nứt khi ngày càng có nhiều người bị cuốn vào. Các vết nứt đã đóng lại sau 10 phút, gần như không để lại dấu vết nào. Bạo lực bắt đầu bùng phát trở lại. Cả hai bên đã tấn công bất kỳ ai trong tầm với. Sun lưu ý rằng những người đầu tiên bắt đầu tấn công là những người bị thương trong cuộc hỗn loạn ban đầu, và những người bị thương bởi họ trong cuộc ẩu đả tiếp theo thì bắt đầu tấn công người khác sau khi bị tê liệt và co giật một lúc. Cuộc ẩu đả tiếp tục mở rộng ra bên ngoài. Ngày càng nhiều người trở nên bạo lực hơn khi họ lan ra các vùng ngoại ô của thành phố. Đến tối, phần lớn khu vực trung tâm thành phố đã rơi vào tình trạng hỗn loạn hoàn toàn. Sun lưu ý rằng một số người bị tấn công và bị thương sẽ không tấn công giống như những người khác, tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng của vết thương. Những kẻ tấn công dường như chỉ tập trung vào việc làm đổ máu và làm bất kỳ ai bị thương nghiêm trọng hơn, chẳng hạn như gãy xương hoặc vết thương sâu. Họ đều bị bỏ mặc cho máu chảy nhiều hơn hoặc bị giết ngay lập tức. Có những trường hợp được ghi nhận rằng một số nạn nhân này bị đóng đinh trên cột đèn hoặc bị phân xác và sắp xếp theo các mẫu hình huyền bí bởi nhóm tấn công. Khi mặt trời lặn xuống ở trung tâm thành phố, những kẻ tấn công bắt đầu lan ra các khu vực xung quanh nhằm di chuyển vào các thành phố lân cận. Các nhóm nhỏ hơn bị bỏ lại đã lang thang trên đường phố và lùng sục những người còn sống sót trong thủ đô. Những băng nhóm này dường như có ý định khủng bố và tàn sát những người sống sót nhiều hơn là thuyết phục họ tham gia. Chúng thường xuyên đứng bên ngoài và khiêu khích trước khi kéo họ một cách tàn bạo, trước khi được bất cứ ai tìm thấy. Sun đã bị gỡ bỏ nhiệm vụ vào sáng hôm sau bởi thực tập sinh, quan sát viên Alexander do sốc quá độ. Sun đã theo dõi các thành phố ngoài khu vực thủ đô khi các đối tượng di chuyển rộng ra và quyết định kiểm tra lại khu trung tâm sau vài giờ. Cần lưu ý rằng Sun hiện đang mang thai 6 tháng với đứa con đầu lòng của cô. Khi nhìn lại, cô thấy nhiều thi thể trên đường phố, nhà cửa bị sơn đỏ bằng máu, và bất kỳ trẻ em hoặc trẻ sơ sinh nào được tìm thấy đều bị cắt xẻ và vứt lên dây điện giữa các ngôi nhà. Alexander tiếp tục giám sát, lưu ý rằng các đối tượng đã di chuyển vào khu vực Ba Bang và đang chiếm đoạt xe ô tô, máy bay và các phương tiện khác để đi xa hơn. Các đối tượng này gọi nhân loại là rác rưởi, thường xuyên tuyên bố rằng họ đến từ địa ngục và gọi nhau là những kẻ sa ngã. Những mô tả này trùng khớp với mô tả trong Kinh Thánh về các thực thể quỷ dữ. Sau ngày thứ hai, họ đã thành công trong việc chiếm lĩnh bờ biển phía đông và bắt đầu di chuyển về phía tây qua Hoa Kỳ. Một số người bắt đầu chiếm đoạt máy bay và tàu thuyền để di chuyển sang các quốc gia khác, trong khi những người khác thì vượt biên qua Canada và bắt đầu công việc ở đó. Những kẻ sa ngã di chuyển về phía tây được ghi nhận là bắt đầu mất hứng thú và có vẻ chán nản với cách mà hoạt động đang diễn ra. Do đó, họ bắt đầu ngụy trang thành các nhân vật quyền lực để lừa gạt các nạn nhân trước khi giết chết họ. Cần lưu ý rằng trên toàn thế giới, ngày càng nhiều người bị chiếm hữu một cách ngẫu nhiên. Nó dường như có liên quan đến các vết thương trên da và máu chảy ra. Mặc dù chưa được xác nhận, nhưng một số người có niềm tin rằng một vài nhà lãnh đạo trên thế giới đã bị chiếm hữu trước khi bất kỳ ai khác trong quốc gia của họ bị ảnh hưởng. Nó như một phần của một hoạt động hàng loạt nhằm khiến cho công dân đổ máu và thực hiện các hành động xâm lược chống lại các quốc gia khác, cố gắng gây chiến tranh. Một số người bị chiếm hữu được ghi nhận đã ăn các bộ phận của nạn nhân nếu họ được coi là không còn khả năng cứu chữa. Họ dường như không làm điều này vì sự nuôi dưỡng mà đơn giản chỉ để vui thích và nhục mạ. Nhiều kẻ sa ngã được ghi nhận rằng họ đã nhận ra nhau trong các cơ thể người và nói về việc có hàng triệu kẻ khác vẫn đang chờ đợi để chiếm hữu một cơ thể người. Một tuần sau cuộc bạo loạn ban đầu, hầu hết các quốc gia đang trong tình trạng hỗn loạn hoàn toàn. Có ít hơn 10 triệu người sống trên trái đất, rải rác khắp các quốc gia. Vào một thời điểm nào đó, một con quái vật nổi lên từ đại dương Atlantic, phù hợp với mô tả trong Kinh Thánh về việc có 7 đầu. Sinh vật này phát sáng với ngọn lửa đen ma quái bốc lên, khiến khu vực xung quanh tràn ngập mùi thối rữa và lưu huỳnh. Con quái vật đứng vững với các chi trên gần như chạm đến các đám mây khí quyển thấp.
Con quái vật được chào đón lên bờ gần khu vực Trung Đông bởi một người cao, gầy, người mà lúc đầu trông giống như một người đàn ông hoặc một người phụ nữ hấp dẫn, tùy thuộc vào người xem. Nhưng sau khi nhìn lâu hơn, nó hóa ra lại là một xác chết thối rữa. Khi chúng đã hợp nhất, con quỷ kia leo lên đỉnh của quái vật, bắt đầu thực hiện các hành vi tình dục khác nhau để con quái vật xem khi nó phun ra lửa và lưu huỳnh, bao phủ trái đất và cổ vũ bầy quỷ dữ. Thế giới trở thành một cõi địa ngục của lửa và cái chết, với những người bị chiếm hữu bắt đầu lột bỏ lớp da và để lộ hình dạng thật của quỷ dữ. Chúng là những sinh vật bò sát với móng guốc chẻ đôi, sừng lớn uốn cong và lửa bùng ra từ mọi lỗ hổng. Trái đất 00666 được coi là đã diệt vong sau 9 ngày bị xâm nhập. Lúc đó, bất kỳ người sống sót nào còn lại đều bị bắt và tra tấn cho đến chết. Cập nhật ngày 10 tháng 10 năm 1987, Sun đã bị sảy thai. Cập nhật ngày 15 tháng 10 năm 1987, Alexander đã yêu cầu nghỉ phép để tham gia trường thần học với giáo hội Công giáo. Không, thế là xong. Tôi đã chán ngấy với những cuộn băng này, chán ngấy với những bản sao này, chán ngấy với bất cứ thứ gì bố để lại ở đây. Có một mẫu hình hiện ra trong mỗi thế giới, một thế giới đã kết thúc mỗi năm mà không sai lệch. Ai biết được rằng thế giới của chúng ta sẽ không phải là nơi tiếp theo. Tôi cần phải tìm họ. Tổ chức đó, họ ắt hẳn phải có một bản đồ hoặc cái gì đó chỉ rõ vũ trụ này so với của chúng ta. Nếu tôi đúng thì có lẽ chúng ta sắp phải đối mặt với một sự kiện tận thế sớm thôi, nếu nó chưa bắt đầu. Tôi đã lục lọi mọi thứ trong cái hộp. Cuối cùng tôi tìm thấy một mảnh giấy ở dưới cùng với một địa chỉ. Ở đâu đó, ở phía nam Georgia, trông giống như một nơi khỉ ho cò gáy nào đó. Tôi sẽ đi vào ngày mai. Cho đến lúc đó, tôi sẽ để lại các giấy tờ và băng ghi hình ở đây. Khi tôi đã nói chuyện với họ, tôi sẽ cố gắng tìm thêm thông tin và hy vọng tìm được cách để ngăn chặn bất kỳ điều gì kinh khủng có thể xảy ra với thế giới của chúng ta. Cuối cùng, tôi sẽ cố gắng quét tất cả và tải lên. Những điều này phải được biết đến. Mọi người cần thấy điều gì thực sự đang xảy ra trong thế giới của chúng ta và chuẩn bị tốt hơn để chống lại nó. Tôi sẽ thiết lập một trang web để đăng tất cả thông tin khi tôi có thể. Trong thời gian chờ đợi, tôi cần nghỉ ngơi và thực hiện một số chuẩn bị cuối cùng. Tôi không biết liệu đây có phải là những gì bố mong đợi. Việc tôi kể cho thế giới về tổ chức và những điều khủng khiếp đang ẩn náu ngoài thế giới của chúng ta. Nhưng tôi hy vọng ông sẽ tự hào. Bố có thể không ở bên tôi hoặc mẹ tôi, nhưng ít nhất ông đã cố gắng cứu giúp và bảo vệ chúng tôi theo cách kỳ quặc của ông. Tôi sẽ hoàn thành việc này. Vì bố, con yêu bố.